Ây da. Chào các anh chị. Tôi nó hết pin nên tôi sạc nên tôi mất hết mười mấy vậy. Chỉnh chu lại trang thiết bị thì tôi làm bằng cái điện thoại Samsung thôi, Samsung J8 thôi chứ cũng không có máy tính. Thì phần tiếp tục là tôi nói tới vấn đề gọi là văn minh của một xã hội. Thì nói chung tôi ở Tam Cốc Bungalow này đây tôi cũng diễn cho xong cái vai của tôi vậy thôi, cái giận hờn gì nữa. Thì tôi biết cái ngày này nó cũng sớm muộn gì nó cũng tới thôi. Thôi mình cứ tập trung chuyên môn đi, cho dù sống ở Việt Nam hay sống ở Mỹ hay châu Âu có gì khác cũng vậy thôi, cũng vậy thôi. Là được, sống có lý tưởng có đam mê là được, vậy là được. Rồi tôi nói thì về vấn đề văn minh của một xã hội. Văn minh ở đây á, là nó nếu mà giàu không á, gọi là văn minh đó thì nó chưa phải, mà nghèo á, thì gọi là văn minh nó cũng chưa phải, mà nó có nhiều điều kiện khác nhau. Tức là điều kiện đầu tiên đó là cái điều kiện vật chất, tức là giàu nghèo. Nghĩa là anh cái xã hội anh giàu á thì anh cũng có thể tự xưng anh là văn minh, nhưng mà nó chưa đủ thôi, nhưng mà nó tạm chấp nhận được. Còn anh nghèo mà nói anh văn minh là không có chấp nhận được. Tức là đầu tiên anh phải có cái gọi là vật chất, thứ hai nữa là văn hóa. Tức là văn hóa ở những cái xã hội khác nhau á, thì nó khác nhau. Ví như người Mỹ á, thì họ tắm giác sáng, còn người Việt Nam á, thì tắm giác chiều, thì nó khác nhau hoàn toàn nha. Thấy vậy đó, chứ nó không giống nhau được. Cái đó là gọi là vật chất, văn hóa. Rồi đó, cái đó là gọi là cơ sở hạ tầng thì nó cũng nằm trong cái phần vật chất luôn. Nhưng mà trong cái vật chất thì nó lại chia ra làm hai, tức là về cơ sở hạ tầng, và cái thứ hai là cái thu nhập của một người công dân là trong một cái xã hội đó. Còn vấn đề văn hóa thì bản sắc văn hóa dân tộc của mỗi dân tộc khác nhau thì nó khác nhau, là cái chuyện đó dân tộc nào cũng có mà mình không nói. Còn vấn đề vật chất là cơ sở hạ tầng và cái thu nhập của mỗi con người là có thể thay đổi theo thời gian. Nghĩa là như bây giờ Việt Nam không có đường cao tốc thì mai sau lại có. Nghĩa như bây giờ bên Việt Nam thu nhập tháng 3 triệu thì năm tới lên được 4 triệu. Thì cái phần vật chất là mình sẽ thay đổi theo thời gian. Vậy là đang trên con đường tiến lên văn minh. Còn cái phần văn hóa là mình du nhập. Thì ngày hôm qua tôi nói với các anh chị rồi, vấn đề duy tâm và duy vật đó là mình du nhập, là cho nó đa dạng quá đi, là nó cũng đang trên con đường tiến lên văn minh. Còn cái vấn đề là khoa học kỹ thuật á, là cái này rất là đặc biệt nha. Cái khoa học kỹ thuật này là mỗi một dân tộc họ sở hữu một cái đặc thù riêng. Ví như Nhật Bản thì cái khoa học của Nhật Bản là họ đã sở hữu một cái đặc thù riêng. Còn khoa học của Mỹ thì họ sở hữu một cái đặc thù riêng. Khoa học của Việt Nam thì riêng, không giống nhau được. Và cái đó nó cũng giống như là văn hóa vậy đó. Tức là cái trường phái khoa học của cái dân tộc đó là họ chỉ là như vậy thôi. Tức là họ làm chiếc xe là nó vuông, là nó ra cho gam gì nó vuông thôi. Hơi của Đức thì nó bóng bẩy, còn xe hơi của Mỹ thì hầm hố, như vậy đó. Tức là cái đó là cái bản sắc, cái bản sắc của người ta. Tức là cái bản sắc khoa học là nó ăn vô trong cái bản sắc văn hóa. Khoa học kỹ thuật nó ăn vô trong cái bản sắc văn hóa. Mà khoa học kỹ thuật là nó cũng có thể thay đổi theo thời gian, có thể dung bồi theo thời gian. Thì hồi ngày hôm qua mình mở ra là cái trường phái duy tâm duy vật đó là cho người ta nghiên cứu rồi này kia đó. Hồi đó mình cũng mở ra cái vụ một khoa học công nghệ để mà cho tự do nghiên cứu đó. Mình bắt cái nhà khoa học nghiên cứu là nó sẽ được dung bồi theo thời gian, là nó đang trên. Và cái vấn đề mà duy nhất luôn á, là cái vấn đề mà gọi là nó không có tiến lên theo thời gian đó, là cái vấn đề giáo dục. Cái vấn đề đó là nó không có tiến lên theo thời gian nha các anh chị. Nghĩa là dân các anh chị đi, bây giờ đi và mãi mãi về sau, học đại học thì nó cứ là đại học thôi. Cho dù hồi thời Việt Nam Cộng Hòa hay thời Việt Nam Cộng sản thì nó có gì khác. Nghĩa là nó không có tiến lên theo thời gian. Giáo dục là nó không tiến lên theo thời gian. Nghĩa là trình độ là nó như vậy, nhưng mà cái phương pháp học tập và cái phương pháp đào tạo là nó đổi mới. Nghĩa là nó dạy cho người ta dễ hiểu hơn,
Và cái giáo dục này là cái quan trọng nha, là cái nền tảng cho tất cả. Cơ sở vật chất hay là thu nhập hay là công nghệ hay là văn hóa, tất cả đều ăn trên cái nền tảng giáo dục. Giáo dục rất là quan trọng, nó dạy người ta không hiểu thì không thể nào mà đưa một xã hội lên văn minh được. Bởi vì cái giáo dục rất là quan trọng. Thì hồi đó tôi cũng yêu cầu chính phủ là đầu tư cho giáo dục rất là nghiêm ngặt cái vấn đề đó. Và có hẳn luôn một cái bộ phận, một ông thứ trưởng ngồi riêng để mà dành cho giáo dục, để mà chỉ để nghiên cứu thôi chứ không làm gì, không có quản lý ai hết. Nguyên một tổ vài 300 người để chỉ để dành nghiên cứu. Mình dạy cái làm sao để cho người ta hiểu là được. Tại vì giáo dục nó là then chốt của xin lỗi các anh chị nha, nó bị rớt mạng, với lại tôi bị rớt cái cục sạc dự phòng xuống đất nữa, nên giờ tôi phải ghim lại đây. Rồi ôi, nó tùm lum tùm la hết trơn rồi. Rồi xong, tiếp tục mình lại nói tới cái vấn đề nãy là đang nói tới vấn đề giáo dục. Giáo dục này nó rất là quan trọng nha. Tại vì đối với tôi kinh tế là mạch máu của đất nước, còn cơ sở hạ tầng là cái nền tảng, còn khoa học công nghệ là cái xương sống của đất nước. Và nhân lực con người là cái then chốt, là để sâu chuỗi tất cả những chuyện lại với nhau, sâu chuỗi tất cả những cái sự vật sự việc lại với nhau. Và cái đất nước có phát triển hay không là nó ăn vô cái nền tảng con người, mà con người được đánh giá bằng giáo dục, bằng cái nền giáo dục, bằng cái sự công nhận của nền giáo dục. Tức là cái nền giáo dục đó họ công nhận con người đó giỏi, mà thiệt sự ra ngoài đời họ có giỏi hay không. Nếu mà nền giáo dục công nhận đúng về một người nào đó, mới là đúng về cái xã hội đó, thì cái xã hội đó hiển nhiên là phát triển. Còn cái nền giáo dục mà nó công nhận sai về một người nào đó, hoặc một xã hội nào đó, hoặc một nhóm người gì nào đó, tức là họ công nhận cái nhóm đó giỏi, nhưng mà thực chất cái nhóm đó không có cống hiến gì cho xã hội, không có cái nghiên cứu gì nổi trội hết trơn, thì như vậy là nền giáo dục sai, là xã hội không phát triển. Tất cả các sự vật sự việc đều ăn vô cái nền tảng con người. Con người là làm chủ mọi thứ, nhưng mà để con người làm chủ được mọi thứ là cần phải giáo dục, cần phải đào tạo người ta mới làm chủ được. Chứ nếu mà không có giáo dục, không đào tạo thì người ta không có làm chủ được đâu. Đâu có ai mới sinh ra mà có thể làm tổng giám đốc được, cũng phải trải qua đào tạo qua 5 tháng rồi qua thực hành thì mới làm được. Thì tôi nói các anh chị lúc nào cũng vậy, tức là ở đây văn minh của một cái xã hội hầu như là nó cái nền tảng đầu tiên luôn là giáo dục. Tức là cái đất nước nào mà có văn minh hay không là mình nhìn vô cái sự gọi là cái sự tân thời của nền giáo dục. Ở đây mình không nói gì giáo dục là anh áp dụng khoa học công nghệ, rồi anh giảng là anh giảng 3D, đầu khi tôi không cần thiết mấy cái đó. Giáo trình anh dạy mỏng tôi không quan trọng, anh giảng nhiều hay ít tôi không quan trọng, nhưng mà quan trọng rằng anh đánh giá cái con người đó đó, cái bằng cấp mà anh cấp cho cái người đó đó. Anh nói người đó trung bình nhưng mà ra ngoài đời người đó giỏi, không? Hoặc là người đó trung bình, tức là có hai trường hợp. Còn nếu anh đánh giá một người đó giỏi mà khi ra ngoài đời mà người đó chỉ trung bình thôi, hoặc là không làm được gì cả, hoặc là người đó rất là giỏi, nó có nhiều trường hợp khác nhau. Miễn yêu cầu cái nền giáo dục nào mà đánh giá đúng về nguồn nhân lực của mình đó, thì cái xã hội đó hiển nhiên là phát triển. Tại vì họ đánh giá đúng, họ mới biết đường, tức là họ mới biết cái nhân lực của họ đang nằm ở cái độ nào. Họ đánh giá không đúng thì làm sao mà họ biết cái nhân lực họ nằm ở cái độ nào, không? Họ phải đánh giá đúng thì mới được. Tức là ở đây cái người trung bình, ai nói với các anh chị là không nghiên cứu được cái gì. Tôi cũng học trung bình đây, tôi thậm chí là còn thua cái thằng trung bình nữa. Tôi ở lại lớp mà làm gì mà bằng cái thằng trung bình, tôi thua cái thằng trung bình luôn, nhưng mà tôi vẫn có thể nghiên cứu khoa học được. Tức là ở đây mình không nói là vấn đề nghiên cứu là nó là đại trà nha, nghĩa là ai có đam mê thì cứ nghiên cứu thôi. Tức là tôi không nói về nó đại trà, tức là ai thích thì để nghiên cứu thôi. Mình không nói vấn đề nghiên cứu hay không nghiên cứu, nhưng mà vấn đề anh có đánh giá đúng cái nguồn nhân lực của anh chưa. Không, anh đánh giá tôi trung bình rồi, rốt cuộc tôi cũng nghiên cứu ra cái cuốn Nguyên lý chủ nghĩa xã hội mới,
nghĩa là nền giáo dục đang trên mây, anh đánh giá chưa có đúng cái năng lực của cái nguồn nhân lực anh đang có. Mà nếu mà anh đánh giá chưa đúng rồi thì xã hội anh sẽ không bao giờ lên văn minh được. Tại vì anh đâu có biết người nào giỏi đâu mà anh sắp xếp công việc cho họ, anh bố trí cho họ vô cái việc gì. Anh đánh giá họ trung bình nên anh đâu bố trí cái gì đâu. Còn thậm chí anh đánh giá những người kia, những người du học này kia đó, anh đánh giá giỏi, cuối cùng về anh bố trí cũng làm không được. nó có nhiều cái lu bu lắm. Thì cũng giống như tôi thôi, bây giờ tôi tiến thẳng ra thằng chơi quốc tế chứ tôi không ở Việt Nam nữa, thì nó cũng nhiều cái nó cũng trục trặc. Nhưng mà là tôi muốn là xây dựng hình tượng mới như ngày qua tôi nói thôi. Với lại tôi muốn ra sân chơi quốc tế là cho nó thỏa cái sức của tôi, chứ còn ở Việt Nam nó dướng bận nhiều thứ mà. Nào tình nghĩa lê thê tôi cũng chả hiểu. Nhưng mà thôi, chuyện cá nhân tôi không nói, ở đây tôi chỉ nói chuyện chính thôi, tức là văn minh của một cái xã hội. Để mà xã hội giàu hay nghèo, nhiều người lại nghĩ là mở cửa kinh tế là mới giàu, hoặc giả là mời gọi được nhiều nhà đầu tư. Theo mình như tôi nói hồi trước vậy, tức là cái khái niệm đó là chỉ là cái khái niệm sau cùng, còn cái nền tảng vẫn là giáo dục. Anh đào tạo ra những con người giỏi đi, tự họ sẽ biết cái cách làm cho đất nước phát triển, tự họ sẽ làm được chuyện đó. Nhưng mà để tạo ra những con người giỏi không phải là học trên sách vở mà được đâu nha. Học trên sách vở không có được đâu. Tức là nền giáo dục phải đánh giá thực tế về nguồn nhân lực của mình. Ai có năng lực, ai có khả năng gọi là đặc biệt đó, có thể bồi dưỡng. Ở đây bồi dưỡng không phải là mình cấp bằng cho anh ta, hoặc giả là mình đem người ta về mình nuôi hay mình không cần thiết. Nhưng mà mình đánh giá một cái người nào đó hoặc một cái nhóm người nào đó, thì trên đất nước các anh chị đương nhiên các anh chị phải biết chứ. Rồi mình tiến hành đào tạo. Cái này mình ngấm ngầm thôi, chứ mình đâu có cần làm trường mạc. Với là làm trường mạc nhiều khi nó xảy ra nhiều cái chuyện hơi đáng tiếc nữa, là những người con cái họ không được lọt vô đó, rồi họ ngấm ngầm họ giết cái đám được đào tạo này. Chuyện đó là hên xui các anh chị. Tới hồi mà nó xảy ra các anh chị ngồi các anh chị khóc không nên lời luôn á, chứ chơi đâu. Đó, giáo dục là then chốt, và phải đào tạo ra những con người để làm những cái chốt. Chỉ có họ thôi, con người thì mới đưa đất nước đi lên được, chứ vật chất không có đưa đất nước đi lên được. Con người mới tạo ra được vật chất, chứ vật chất không có tạo ra con người đó. Mà con người thì nó lại ăn vô cái nền tảng giáo dục. Vì vậy anh chị muốn mở cửa văn hóa, mở cửa kinh tế, hay muốn xây dựng cơ sở hạ tầng đó, tất cả đều là giáo dục hết. Anh chỉ phải dạy cho người ta biết, dạy cho người ta không phải là lý thuyết không. Tức là mình phát hiện ra cái người đó có khả năng sau này có thể làm lãnh đạo hoặc này kia vậy đó, mình chọn rồi phải không, mình đào tạo từ từ. Tức là người ta học hành có thể là dốt một chút cũng được, không cần phải đạt bằng giỏi. Nhưng mà sau này khi mà ra trường rồi là mình mới đào tạo từ từ, mình rèn luyện cho người ta từ từ, rồi cho tới một lúc nào đó mình tạo điều kiện cho người ta nhảy vô chính trị, để mà người ta cải tổ và người ta mang đến một cái trường phái mới cho đất nước, rồi người ta sẽ làm được. Tức là cái trường phái đào tạo của các anh chị là gì? Nền giáo dục là nên là đứng hết sức là trung lập để đánh giá, để mà gợi ý cho chính phủ về những cái nguồn nhân lực mới. Những nguồn nhân lực đó có thể như tôi đi cũng đâu có nhiệm cái chức gì trong chính phủ đâu, không có chức vụ gì chứ. Tôi làm cố vấn rồi bây giờ tôi đi nước ngoài luôn, đâu có chức vụ gì đâu. Nhưng mà lời tôi nói là uy tín thôi, chính phủ nghe thôi, tại vì tôi làm không công, tôi đâu lấy tiền lấy bạc gì đâu à. Tức là tôi tư vấn cho anh thích thì nghe, không thích thôi. Giống ngày xưa đi tôi tư vấn nhà nước và nhà đầu tư cùng làm đi, cuối cùng mở ra cái VinFast. Tức là anh tin là tôi, tức là cái lợi ích anh lấy, chứ tôi có lấy đồng bạc một xu nào đâu. Tôi chưa lấy đồng bạc một xu nào hết, và tiền tôi xài là tiền của tôi hoặc tiền của ba mẹ tôi, em út tôi gửi thôi, chứ tôi làm gì để xài tiền nhà nước, chưa bao giờ có chuyện đó, chưa bao giờ xài tiền nhà nước. Tức là tôi làm cái này là miễn phí, thậm chí chính phủ Việt Nam luôn chưa trả cho tôi một đồng đó. Tức là mình đào tạo cái nguồn nhân lực ở đây, các anh chị hiểu rõ, là để mở ra một cái trường phái mới cho đất nước, chứ không phải đào tạo lên đó để mà ngồi làm chủ tịch nước. Ngồi lên trên đó chắc gì đã được. Với lại có nhiều người người ta đào tạo con cái người ta đã nghía vô cái ghế đó sẵn rồi. Bây giờ các anh chị đưa một cái người gọi là nguồn gốc không rõ ràng, hoặc giả là nguồn gốc ban đầu là nó không bằng gia đình nào đó chẳng hạn, mà gia đình đó đang nhí vô cái ghế đó rồi, bây giờ các anh chị đưa vô chắc có nước quýnh lộn.
không quýnh lộn thì cũng đâm chém nhau, không thì cũng ngấm ngầm thuốc nhau cho chết. Đó, chính trị mà các anh chị người ta đam mê quyền lực lắm nha, chứ không phải như tôi ngồi ở đây nói dạng như không công kiểu này đâu, không có ai rảnh đâu mà làm chuyện đó. Từ đó giờ tôi thấy chỉ có một mình ông Cát Mác ông làm chuyện đó thôi, ông viết ra bộ tư bản thôi, ông cống hiến cho thế giới. Giờ tới lượt tôi có thấy ai đâu, không ai rảnh làm chuyện đó đâu, mà người ta muốn ngồi làm vua làm chủ tịch gì đó chẳng hạn vậy đó, còn ai mà lên giành cái ghế đó đi người ta thuốc cho chết, chứ vẫn chơi hoài. Chính trị đấy các anh chị. Bởi vì các anh chị, cái vấn đề quan trọng là các anh chị phải giữ vững được cái giáo dục, là cái đó mới là nền tảng. Chứ xã hội mà đi lên văn minh đó là không có cái gì là nền tảng. Các anh chị lại nghĩ là xã hội đi lên văn minh là mở cửa kinh tế là nền tảng, hoặc giả là cơ sở hạ tầng là nền tảng, hoặc giả là cái gì đó trên trời dưới biển. Nhưng mà tôi nói thiệt với các anh chị, chỉ có giáo dục là nền tảng. Tại vì giáo dục mới đào tạo ra những con người đó lãnh đạo đất nước hết vậy đó, là nền tảng. Và họ lãnh đạo rồi. Ở đây mình nói lãnh đạo không phải là ngồi lên chủ tịch nước nha, cái này mình phải nhận định rõ nha, chứ không phải đào tạo rồi đưa lên làm chủ tịch nước thì không có được đâu đó. Nhiều gia đình người ta không chịu, người ta quậy á, không ấy người ta cũng kiếm đường người ta đâm chém, người ta thuốc cho chết hết đó, chứ vẫn chơi hoài. Tức là mình đào tạo để gánh vác đất nước ở đây là không có làm cái chức vụ gì hết á, chỉ làm những lời tư vấn thôi đó, chỉ là một cái tổ tư vấn thôi, chứ không có gì đặc biệt hết đó. Chứ nhiều khi chính trị quyền lực, tức là những người ở trong chính trị họ đam mê cái ghế đó, còn những người ở ngoài như tôi đi, thậm chí tôi có khả năng tôi ngồi lên đó luôn, dân chúng dân ủng hộ tôi ngồi lên đó mà tôi cũng chả muốn ngồi. Tôi nói thiệt, tôi cũng đâu có thích cái ghế đó. Làm thì làm cho dân chúng nó đỡ khổ, chứ tôi đâu có mê cái ghế đó là mà lên mà ngồi mà thét với thiên hạ để làm gì. Còn chưa kể những người chống đối tôi nữa, mặc dù bây giờ họ không dám chống tôi ra mặt, họ không dám chống tôi nữa, họ sợ tôi lạc ra là cái danh tiếng của họ suốt cuộc đời nó sẽ bị bay theo cây gió. Nhưng mà tôi đâu có độc ác tới cỡ đó. Tôi chỉ dạy cho họ một bài học thôi, đừng có suy bụng ta ra bụng người. Mình đọc mình chơi xấu với người ta, chắc gì người ta đã chơi xấu với mình. Không? Tôi với họ cũng là người Việt Nam, dù gì thì gì cũng còn chút tình nghĩa người Việt Nam nha. Không lẽ tôi chơi cạn tàu gáo máng với họ thôi, mà họ đã từng chơi cạn tàu gáo máng với tôi, với gia đình tôi và bạn bè tôi. Nên đó là bài học mà tôi dạy cho họ. Và tôi dạy vì sao tôi đây làm ra đây tôi nói vô trong cái video clip này, là tôi dạy luôn cho những con người Việt Nam, những con người quên mình là người Việt Nam và đi đâm chém người Việt Nam, làm gì không có được gì đâu, thiên hạ người ta cười thôi. Đây mình qua Lào Campuchia thôi, nó phun nước miếng vô mặt mình rồi đó, mặc dù trước mặt nó nói vậy thôi, chứ sau lưng quay qua phun nước miếng, nhưng mà xuống đất liền. Mấy Việt Nam, mấy thằng vùng què, tụi mày chia 5 xe 7 đâm chém nhau chứ thằng mẹ vậy đó. Đó, thiệt, nó thiệt, người ta cười vô mặt mình mà người ta không thèm nói, chứ có cái gì hay hả? Dạ cái đầu mà để cho người ta cười vô mặt đó, chứ có cái gì hay vậy đó. Rồi mình lại nói tiếp tục với vấn đề văn minh. Từ khi mà các anh chị bắt đầu chú trọng tới cái nguồn nhân lực, chú trọng về giáo dục, tức là ở đây tôi đang lái cho các anh chị nha, tôi đang chỉ cái hướng cho các anh chị đầu tư. Tại vì nếu mà không, tôi lại không nói với cái vấn đề này, thì các anh chị sẽ tất bật các anh chị đi mở cửa kinh tế. Nên các anh chị nghe những video clip trước đó là các anh chị sẽ mở cửa kinh tế, nhưng mà làm như vậy là nó chưa có phù hợp. Mà các anh chị nên mở cửa giáo dục trước, các anh chị đầu tư giáo dục trước rồi mới đầu tư kinh tế sau. Vì sao tôi lại yêu cầu chính phủ Việt Nam nè phải cải tổ giáo dục trong vòng 1 năm, là bắt đầu cải tổ 100% luôn, sửa đổi lại toàn bộ hết, song song với cái chuyện mở cửa kinh tế. Tại vì tôi cần những người mới, những nguồn nhân lực mới. Giáo dục nó rất là quan trọng nha, nó đào tạo ra con người mới làm chủ vạn vật nha, chứ vạn vật không có làm chủ con người được đâu. Các anh chị có thể kêu thiệt là nhiều nhà đầu tư vô phát triển kinh tế ầm cuối cùng sao các anh chị quên rằng giáo dục mới là quan trọng, là thế hệ kế thừa của các anh chị đó. Mà nếu mà anh chị nào mà cảm thấy mà cải tổ mà không xong á, thì các anh chị coi lại những video clip trước, hoặc giả là các anh chị qua chính phủ Việt Nam để mà nhờ hỗ trợ. Ở bên đây thì họ đã làm rồi, họ đang làm và đã có những thành quả nhất định, chứ không phải làm rồi thì nói là chưa có rồi, mới có
12 năm phổ thông là mới làm được có 1 năm một thôi, lớp 1 thôi, các anh chị mới bắt đầu ở lớp 1 thôi, thì các anh chị nghĩ tới bao lâu mới rồi, bèo gì thì cũng 20 năm nữa mới có cửa rồi, chứ làm gì mà làm rồi, tức là họ có kinh nghiệm, họ đã bắt đầu rồi, chỉ vậy thôi. Và cái nền tảng giáo dục nó rất là quan trọng nha, nó mới đào tạo ra con người, mà con người làm then chốt cho mọi việc, nghĩa là con người mới lèo lái được vận mệnh của đất nước, mới mở cửa đầu tư như thế nào, phát triển kinh tế như thế nào. Thấy không? Ở cái nước của các anh chị cần cái gì thì phải có con người, người ta lãnh đạo người ta mới biết chứ, tự nhiên mà kêu phát triển cái gì. Thấy không? Nhiều người cứ nghĩ là phát triển là ở một cái xã hội văn minh là phải giàu có mới gọi là văn minh. Ông xài sang như nước Mỹ vậy đó, sang như châu Âu vậy đó mới gọi là văn minh. Cái đó chỉ là cái bề ngoài thôi. Phải không? Cái đó chỉ là cái bề ngoài thôi, giàu có sang trọng đồ này kia, phải không, chỉ là cái bề ngoài thôi, nhưng mà cái nền tảng thực thụ của người ta là giáo dục. Các anh chị thấy mảng khoa học công nghệ người ta phát triển ầm ầm không, như bên Nhật Bản không? Khoa học công nghệ người ta phát triển dữ lắm luôn, nhưng mà nó ăn vô đâu, nó ăn vô cái giáo dục chính đó. Chứ học cái giáo dục rồi thử hỏi người ta biết khoa học công nghệ là cái gì không? Nhiều người lại đi qua bên cái nước tư bản bên bản sống á, như qua nước Mỹ hoặc châu Âu sống, là người ta lại nói cái xã hội văn minh là cái xã hội giàu có giống như cái đó nó chỉ là cái bề mặt thôi các anh chị, cái đó nó sai hoàn toàn. Xã hội văn minh tôi đồng ý với các anh chị là giàu có rồi đó, là phát triển kinh tế, là phát triển khoa học công nghệ đó, là phát triển về bình đẳng rồi này kia đó, phát triển công bằng rồi đủ kiểu hết trơn đó. Nhưng mà tất cả nó ăn vô trong cái nền tảng giáo dục, cái nền tảng con người đó. Thì chính những con người đó họ sẽ ra những cái lý thuyết, họ sẽ nghiên cứu ra những cái lập luận, cái lý luận như tôi nói bây giờ, công bằng đi, công bằng xã hội đi. Đó, là làm sao để công bằng thì họ sẽ ra những cái lập luận đó, họ sẽ ra những cái gọi là cái dự án nghiên cứu của họ đó. Thì từ những cái dự án đó mình mới áp dụng vô, chính phủ mới áp dụng vô thì xã hội mới đi lên văn minh. Chứ không có con người làm là thua. Nhiều nước khác từ đầu giờ tôi chưa nói tới cái vụ này. Tôi chỉ nói vụ mở cửa kinh tế của những nước nghèo thôi. Rồi những nước nghèo nghe vậy mà phóng đi mở cửa kinh tế là coi chừng cắn lử. Coi chừng là không có lái được đó, chứ phải chơi đâu. Mở cửa nhiều quá là lái không nổi. Nó ăn khoan vô cái nền tảng giáo dục thì mới được. Tức là trong lúc mở cửa kinh tế là vẫn phải nên đẩy giáo dục, mà đẩy kinh tế một mà đẩy giáo dục tới 2. Nghĩa là giáo dục đi 2 bước mà kinh tế nên đi chỉ 1 bước thôi, để chờ cho giáo dục theo. Khi mà cảm thấy giáo dục ổn định rồi, nguồn nhân lực bắt đầu ok rồi, phải không? Tức là giáo dục đánh giá đúng về thực trạng nguồn nhân lực của đất nước, thì lúc đó mới mở cửa 100%. Còn giáo dục mà đánh giá tào lao, phải không, đánh giá cái người đó giỏi, phải không, cuối cùng ra không có làm được cái gì hết trơn. Hoặc giả đánh giá cái người đó dở mà cuối cùng ra những cái dự án gọi là để đời, là cái nền giáo dục đó quá dở, là phải cải tổ lại. Chừng nào mà khi nào mà các anh chị lãnh đạo đó mà hỏi tới nền giáo dục đánh giá như thế nào rồi các anh chị đi kiểm tra. Khi mà các anh chị cảm thấy mà cái sự đánh giá của nền giáo dục gọi là chính xác, gần như là tuyệt đối, thì lúc đó mới mở cửa kinh tế 100%. Chứ các anh chị đừng có nông nổi, những nước giàu họ phát triển cái giáo dục ghê lắm. Nguồn nhân lực của họ là gọi là bao xô luôn. Nguồn nhân lực của họ rất là giỏi. Họ tự thân vận động hàng ngàn năm qua rồi, chứ không phải tới giờ. Từ hồi cái thời mà hoàng gia Anh với hoàng gia Tây Ban Nha mà còn đi cướp biển đó, cướp biển dùng Caribe đó, các anh chị biết không? Là họ vận động từ rất là xa xưa, họ nghiên cứu ra hết trơn rồi, chứ không phải tới bây giờ đâu. Bởi vì mình đi sau mà mình đừng có thấy cái vẻ hào nhón của họ rồi mình nhào ra mình mở cửa kinh tế coi chừng lạc rộng đó, chứ phải chơi đâu. Mình phải đặt cái nền tảng giáo dục, phải đẩy cái nền tảng giáo dục trước, phải không? Còn ai không biết thì cứ qua Việt Nam đây có cái mô hình đã lắm, tôi mới tư vấn cho chính phủ Việt Nam xây dựng cái mô hình đó. Tức là dạy cho người ta hiểu, chứ không phải dạy cho người ta biết. Hồi video clip trước là tôi đã nói về vấn đề này rồi đó. Và bữa nay là tôi phân tích rõ lại cho các anh chị luôn, là văn minh nó bắt nguồn từ đâu, văn minh của một xã hội nó bắt nguồn từ đâu. Chứ các anh chị đừng có lầm tưởng vô một cái gì đó nó mông lung, mà nếu nó mông lung rồi một cái là các anh chị không có mở cửa, không có phát triển đất nước được.
Đó, văn minh một xã hội nó bắt nguồn từ đâu? Đó, mà khi các anh chị hiểu rồi, các anh chị làm nó sẽ dễ hơn. Đất nước của các anh chị nó sẽ đi vô đúng cái ba rem mà nó gọi là nó sẽ phát triển được dễ dàng hơn. Còn Việt Nam bao nhiêu năm qua, 43 năm qua là nói chuyện nhiều cái chuyện gút mắt của tôi đồ này kia đó, nó không phải là cái gút mắt của tôi không, mà là đó là vì cái sự mà người ta không hiểu đó. Người ta không hiểu cái vấn đề của ông Các Mác, người ta không hiểu chủ nghĩa Các Mác là cái gì nữa. Một khi người ta áp dụng vô cái nó trục trặc, nó đủ thứ đó. Rồi chính vì bởi vậy 63 tỉnh thành mà người ta khi mà giải phóng rồi người ta lại nó xảy ra là chia rẽ nội bộ tùm lum tùm la trong này. Tại vì sao? Tại vì cái chủ nghĩa Các Mác hồi đó ông không có nói rõ. Cũng giống như tôi, nếu mà tôi không nói cái video clip này đây thì các anh chị có nghĩ là văn minh có một xã hội là phải giàu có, phải phát triển khoa học kỹ thuật, đó là các anh chị mở cửa ầm ầm. Nó không phải là gì. Không, tôi nói phải rõ mới được, cho nên thằng nói không rõ thì nó lại mắc vô cái chuyện mà hồi ngày xưa Việt Nam áp dụng chủ nghĩa Các Mác vô đó. Rồi cuối cùng sao? Cuối cùng thì nó chia ra thành 3 thành phần, có 63 tỉnh thành thôi mà đi theo 3 hướng, thì các anh chị nghĩ coi làm sao? Bởi vì cái lý do tranh đấu nội bộ đây này, cái sẹo trên trán tôi còn y nguyên nè, thì cuối vụ đó đó mà ra đó, chứ vụ nào. Rồi thì tôi chỉ nói vậy thôi, tức là tôi nói tóm gọn với các anh chị vậy thôi, mà cũng hết nửa tiếng rồi chứ chơi đâu. Thì chào các anh chị, chúc các anh chị thành công. Các anh chị nên nhớ nguồn gốc của cái sự văn minh của một xã hội nó từ đâu nha, phải nhớ kỹ cái chuyện đó, chứ đừng có mập mờ nha, mập mờ là không có lên văn minh được. Chúc các anh chị thành công.